tụi mày nghe về cuộc đời tao, mày đừng có ghiền là phải lao động khi còn bé mới theo lẩu đại là để kiếm tiền. Người cầm quyền mới thay lẩu đại khi mỗi lúc mà ông vắng nhà, mà tao là người mà ông tin tưởng này, cánh tay phải này vốn thật thà. Mà nào là thuốc mà nào là rượu, một mình tao là phải quăng xiến, mà ngồi ghế bành hai tay chỉ trỏ chỉ uống nước trà và nghe vô tiếng. 3 giờ sáng cái thật nhộn nhịp, khu biên giới là như đập xiết, mọi người tải thuốc mọi người tải rượu, xe tải hàng là trên trăm chiếc. Mà đừng bao giờ mày lạc vào đây tôi cầm máy ảnh mà chụp các kiểu, một hồi là đầu đổ máu, chú phun viên là khỏi phát biểu. Động tác nhanh phản xạ lẹ, đó là điều mà mày phải có mới vượt biên giới. Mà lời mời thì xác định là ngủ với chó, một nụ cười mà rất thân thiện, hai ánh mắt là đầy triều mến. Mà đó chính là cái ngày lão đại khi nhìn thấy cái hàng cặp bến, lại là tao là phải điều khiển để cả đôi nhà này bung hàng kiểm để đây phòng cái hàng thất thoát. Lão đại chơi chưa đủ điểm chứ. Mà mày được thấy là vỏ lại bay trên mặt nước, chợ chục ngàn cái bao thuốc lá là chạy ở đầu là cao cả thước. Đừng bao giờ mà mày ngạc nhiên khi nhìn thấy cái thằng này thuốc một cậu bé chỉ 15 tuổi là ba đầy đầu là nói chơi thuốc. Chiều biên giới là mày sẽ thấy xe tải hàng để chở gỗ tạp, mày nếu lỡ thấy thì đi nhanh, mày đừng ngó một hồi ăn đạp. Mày đừng có ngu là hỏi ông Can mày sao gỗ tạp, ông chở làm gì mày né ông ra. Mà nếu không muốn vô công lộn ngồi ăn củ mì, mọi chuyến hàng mà qua chót lọt tỷ số tao được ăn chia, đồng tiền mà tao bỏ túi, ta công sức mà thức tới khuya. Nếu gặp tao mà vào ban ngày, nếu mệt mỏi thì đi theo tao, mày sang năm bên mày chơi cho biết là casino nằm ở trên cao. Chơi xà láng mới sáng ngày sớm, không việc gì mà mày phải ngại. Từ massage cho đến đồng chứa đều mang tên là của lão đại. Các em gái nhìn trông thật xinh, mà nếu mày muốn thì cứ gật đầu, tôi cho mày thấy cái bầu không khí phơi pha cùng gái chiêu lâu chứ. Thì cũng có khu đại lý là toàn đồ ngon, mà nếu muốn bài thì mày cứ lựa kẹo trên dẻ là cả trăm con. Hàng buôn bán là hiên ngang, khu đậu đại không ai dòm ngó, mà cần loại kết mày mua tính lạng. Nhưng bên đây là nó tính bỏ, bước vào đây mà tao thách bày kiếm ra được cái canh tiểu ly. Vì mỗi lần mà hàng xuất bãi đều được tính là hàng trăm ký, mà tính theo quý mà ngày 3 lần, sáng trưa chiều mà ra đều là vài trăm ký. Mà khu giải trí chơi bao nhiêu là cho đủ, thôi đi về vì tối nay mà tao còn lo hàng xuất bãi. Hàng ê chề mày hàng ông lớn rồi hàng ông nhỏ, ngồi tính nhẩm nhìn cả trăm tấn, mà mọi chuyến hàng mà qua chót lọt được tao tính là không cẩn. Mày nhìn tao làm mình trông rất dễ, như con nít mà ngồi gọc cát mà chẻ hàng về mà phải cân não. Sai một ly là mày bỏ xác, mà hàng được chẻ mà về ban đêm. Đi đường đựng là bước điều bước, cái thằng đi trước rồi thằng theo sau, chẻ thẳng hàng như là cây thước mà chuyện đến nơi. Tay trao hàng thật bình tĩnh rồi nhận tiền, luôn khẳng định là cho nó biết tao chính là người cầm quyền chứ.